Cả nhà ơi, nay tôi tâm sự cả nhà đôi điều, là hàng ngày tôi kể chuyện á là thường ngày tôi đi tìm tòi những câu chuyện ở làng xóm hay là ở xa gần vậy, có những chuyện gì mà bất bình tôi thấy, giống như là nó bất bình cho cái người già hay yếu thế hay đủ thứ chuyện dân. Rồi tôi về tôi kể cho một cái câu chuyện ngắn vậy đó, tôi viết là một câu chuyện ngắn kể cho cả nhà nghe, đừng rồi mình, giúp cho mình giải tỏa cái uất ức, chứ mình không có giống những người như vậy nữa, những cái nhân vật như vậy họ không có được tốt. Cái bản chất, người độc ác á mình nói lên cho xã hội ai cũng hiểu, ai cũng biết, những kiêu án những người đó nó bỏ bớt cái bản chất độc ác, sân si là không biết thương người, hại người. Giờ tôi mới viết lên cái chuyện ngắn vậy, nhưng mà có thật, rồi tôi dựng lên để tôi kể clip ngắn cho cả nhà nghe đó, cho lòng mình đừng bức rứt, đỡ cho nó khuây khỏa một chút đó cả nhà. Đó là câu chuyện mà hàng xóm hàng ngày hay là xa gần gì